Nhanh quá. Đây là cổ. Cổ. Quả này đẹp. Này chắc khoảng 1 tháng nữa là được thu hoạch rồi đấy. Bắt đầu ra quả rồi này. Mà cỏ mọc rộng nhanh thế. Cỏ rộng quá. Mọc đầy này.
Một quả, 2 quả, 3 quả, 4 quả, 5 quả, 6 quả, 7, 8. Ui, nhiều lắm. Quả này đang cứng, cái nào mềm cơ, này mới chín. Bỏ đây thôi. Chắc là phải cuối tuần nay mới chín thì mới hái được. Đây có một quả này. Quả này sắp chín rồi. Này, cuối tuần hái thì thoải mái. Ao 19 thì cũng có thành phố
Đây chủ chọn đi. Này đem về kho cá. Trời nắng nắng em ơi. Cái này cũng bán không phải cái góc cái này. Cái này thì vẫn ngon. Hai cân thôi. Nó đang bóc hàng xuống rồi. Quả ăn đi anh ơi. Cái này bán bao tiền một con cháu? 5.000 một cân và vâng. Đây trong lấy quý. Đây em về phơi khô khô cá. Cái này phải lên tận trên rừng mới hái mới có. Quả chín có mấy quả. Đây bà cháu lấy quý thôi. Em cân cho anh nhé. Thoải mái 2 cân đây nè. 2 cân nốt tính 2 cân. Quá như 10.000. Quả này kho cá rồi. Tôi mang về để phơi kho cá đây. Này có cá ngon. Này có này 2 cân 2 con. Tôi tính 2 cân thôi. 10.000. Cảm ơn nha. Cảm ơn Hàm nhá. Và lấy vào đấy rồi. Bát của bà có tính 3 cân 15.000 rồi. Trời cháu mua tiền. Đẹp nhỉ? 35.000. Cảm ơn bà nhé. Đi về đây cháu ơi. Vâng, chào bà. Đi chụp máy. Không được 3 cân bà. Nó thêm 2 quả vào cho 3 cân á. Quả này trời nó nắng to mà cứ thái mỏng ra. Phơi khô ra, khô cá. Tao bận lấy cái này cho mày. Đấy. Một quả đi bà ơi. Bà 15.000 bà. Bà nha. Này hái trên núi như về có cá ngon. Quả đi bà ơi. Quả này về có cá ăn đi. 5.000 một cân thôi mà. Để có cá ngon lắm. Có cá có thịt đấy. Quả này gọi là quả tai chua bà. Nó nhầm về mình nấu với cá ấy, nấu với cá mới ngon. 5.000 một cân mà. 2 cân à? Quả cháu thích. Ui, mùa này chỉ cần thái bỏ 2-3 lát mỏng mỏng vào canh xong muỗng luộc thì là chua ngon lắm. Đúng không? Đấy 2 cân à?
2 cân. Vâng, tính tròn bạc 2 cân thôi. Vâng. 10.000 và ta sẽ có 10 tiền đấy. Vàng nha. Mua quả này vì có cá đi chị ơi. Có cá đi. Con này có cá. Thoải mái. Em lấy 2 cân à? Nhập nó đó. Vì có cá siêu ngon luôn. Trời nắng thế này thái mỏng ra cho mà phơi khô. Ba lấy quả à bà? Bà cho gọi này là quả tai chua. Cái quả này người ta đem về kho cá ấy. 2 tính 2 cân thôi. 10.000 em không? Để anh phụ tiền em nhé. 10.000 và em 10.000. Em cảm ơn nhé. Cái quả này đem về kho cá ngon lắm. Nó chua ấy, chua mình nấu canh cá, kho cá. Luộc rau muống mình cho 1-2 lát bỏng vào nó chua cả. Quả này chả ngon. Bà lấy hết luôn này. Ê mày cười sao được cho tao được. Ấy, cho mình cần. Xong thắt vào. Máy của bà 3 cân 15.000 bà. Vâng. Minh. Đây sưởi lửa đi. Minh. Đây. Đây. Ui chà. Trời ơi nha. Đây sưởi lửa cho nó ấm nha. Xong rồi anh nấu mì tôm để ăn tối nha. Ăn mì tôm thôi, nhà ăn hạt mãi chán rồi. Ui, nóng quá, nóng, chạy, nóng.
Rau cải ngon thế. Minh Minh. Minh Minh. Chuẩn bị ăn cơm nhá. Minh sắp được ăn rồi, đói quá nhỉ. Nữa nha, 3 phút nữa mì nở lên thì ăn nha. Minh cho ít mì tôm nha. Dài quá. Đấy, cho ít thôi. Mích ăn tối nào. Mích đây, ra đây ăn nhé. Đấy. Đây có trứng này, mì này, hạt này. Em ăn thích ăn món nào thì ăn nhé. Nào, trứng nguội rồi. Ôi. Ngon không? Ui. Ngon.
Đây các bạn chờ con nhé. Nó thả ra đây kia cầm ra chơi á. Đẩy hết ra đây thôi. Cái này ngọt lắm. Thế là cũng bán được món rồi. Nói tiêu một câu nào nhá. Đâu muốn rồi chứ. Xe của xài nhạc thì sao á, sòng ngọt hơn. Còn chảy đi trong xong còn biến con tay đồng. Chứ mà bây giờ mình mới bàn giao. 5.000 một cúng mà. Bác bán gì vậy? Con mà bán thử.
rau bản rau 2 tiếng nhỉ? mặt hàng khác bà con bán vào xem mua Đây có mỗi 2 túi to thì là 10.000 mà. giá thì có móng tay móng quái rau bản rau mặt hàng khác bà con bán vào xem mua đi đâu mà đang chào bà con đâu giá thì có móng tay móng quái rau bản rau 5.000. Cái túi to này chỉ tầm 10.000. Ba cái gì cả? Ha. Mất túi thôi. Là cái đầu của người ta ở đây mà ta đi chơi lên đấy. Hôm nay có 2 cái túi như này đóng người lấy to. Hai con có tiền nhá. Hả? Chừng quay qua đó. Đấy, chị chọn đi. Chị lấy mấy túi? Mấy túi quá. Vâng, cho túi vào. Chờ con tí. Đây, con lấy 2 túi à? 2 túi đây. Đây của 30. Cô đi. Có tiền lẻ không có ở đây này. Chờ tí vào nhá. Rồi, bao nhiêu đấy? 10.000. Của bà là 10.000 bạn. Có tiền lẻ không bà? Đây đang cả. Không có tiền lẻ quá. Nhắn bao tiền túi thầy. Dạ. 5.000 một túi mà. Em lấy để cho nào đi. Em lấy túi gì? Không, mình có lấy đâu. Bảo giá cho cô. Của Dương Mai đâu kinh nhân. Bà không có tiền lẻ bà. Treo ở đâu? Bé ôm. Bé này thì ôm gì? Chơi còn đeo. Treo luôn điện thoại đeo luôn á, cần đi đâu mà đang chào bà con
có tông bông và chảy trên một tóc còn khăn giá gồm có bóng tay móc khóa nhíp nhựa dâu bản dầu dâu gương vi ơi chú bác sĩ bảo cho nó nhiễm thân đây thì nó có phải nhiễm cái nữa nào nhiễm hả Đồng mà xin chào bà con các bác, mời bà con cô bác vào xem gian hàng ba cửa hàng tổng thống giá 50. Này quần áo lính à anh? Cái này nhìn cũ cũ nhỉ? À, cái này là qua sử dụng à? Em của em thì cũng rồi, em xem là có cái nào vừa em không em lấy một cái nhá. Vải dày dặn đi nhỉ? Dày hơn cái của em ấy, cái này dày lắm. Đây, anh tầm mày nhà cái này này đấy. Chắc vừa ấy nhỉ? Để em mặc thử. Dạ. Nhà bị mất cúc. Cái dụng mất cúc rồi, về mua về phải đơn thêm 150 anh, có bớt không? Có bớt không? Không bớt à? Bán hàng chắc giá thế. Bớt thêm mấy cái, 120 được không? 120 nhá. Được á? 130. Xong chưa là 130 nhỉ? Tuần sau anh có cái quần kia anh để cho em một cái nhá. Tuần nào em bán hàng đây mà. Em sang em lấy một cái. Em đi đây. Quần này là quần trước à? Đúng rồi. Bao tiền một cái. ít lên rồi ít lên rồi nhưng mà cô chỉ tao ta nhớ lên từ thời chỉ là mà cái gió xa xí à chứ sao gió xa xí nhớ lên từ yêu cầu gió xí là mắng mà sao bác cô sửa bác cô giấy chỉ cô nó giá yêu đái nó thấy ủa gì tao xa xí luôn rồi chỉnh cháu trả là gì chỉ vô à mà nhà muốn đại con đâu bắt tao Cái ông không ngưng ra đổ. Lúa này mà. Đây một cái tiền nó cũng có một tiền là tổ chức nó được đâu. Đây một tiền à? Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.